the Vâng. Đau cái thắt lưng này xong lan cái chân này đúng không ạ? buổi sáng. Buổi sáng. Yeah. Vâng. Wow. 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 Bây giờ tốt hơn là anh vào đây. Vâng, cảm ơn anh nhá. Okay. Rồi. Cảm ơn anh rất muốn gặp bác sĩ là mấy năm rồi. Rồi, cảm ơn anh. Anh follow ở trên Instagram hơn 3 năm. Ôi anh nói tiếng Việt giỏi đấy, cảm ơn anh. Rồi, thẳng rồi. Thở ra. Rồi. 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 Khép hai tay vào, khép tay vào. Rồi. Em thèm lắm. Nhạc cầm cầm thì đã thèm. Thấy thoải mái à? Còn đau đâu nữa không? Không. Rồi, đỡ nhiều rồi đúng không ạ? Rồi, cảm ơn anh nhá. Ồ. What? Thấy thoải mái nhiều hơn nhiều. Hơn nhiều. Thì cái tay nó không có phải mỏi giống như trước. Với lại cái lưng với lại cái cổ thì đỡ hơn nhiều. Đỡ hơn nhiều. Rồi. Vận động tốt hơn. Vâng. Ok chị ạ. Chúc mừng chị. Vâng ạ. Cảm ơn.
Nope.